Chào các bạn, hôm nay shop giới thiệu với các bạn sản phẩm thảm cao su để chân hay còn gọi là thảm lót sàn cho Honda A-Blade đời 2023 là cái xe mới ra các bạn nhé. Phiên bản 125 cũng như phiên bản 160 là dùng chung. Đây là mặt sau của sản phẩm này. Chất liệu là cao su tổng hợp nhá, cao su tổng hợp. Dẻo. Thảm khá dày này. Đây mình quy chiếu với ngón tay của mình để cho các bạn quan sát về cái độ dày của thảm này. Trên bề mặt của thảm có những cái chi tiết nhá. Vừa là tạo điểm nhấn này cho thảm này. Hơn nữa là tạo cái ma sát chống trơn chống trượt. Shop chỉ bán hai cái nút bịt ốc này các bạn nhé, không có ốc đi kèm, cho nên là các bạn phải sử dụng ốc zin theo xe để gắn thảm. Ai biết bầu trời xanh kia ngày mai sẽ trở thành sao khuya,